Cho con gánh mẹ một lần, cả đời mẹ đã tào tần gánh con. Cho con gánh mẹ đầu non, cả lòng mẹ đã gánh con biển trời. Ngày xưa mẹ gánh ơi, con xin gánh lại những lời mẹ ru. Đường đời sương gió mịt mù, vì con hạnh phúc chẳng từ gian nan. Để con gánh mẹ đừng can, sợ khi mẹ mất muộn màng gánh ai. Cho con gánh cả tháng dài, gánh qua năm dòng những ngày đắng cay. Cho con gánh cả đôi vai, thân cổ lặn lội sớm mai phải gầy. Mẹ già là sắp xa cây, lỡ đâu lá rụng tội này gánh sao. Mẹ ơi sông biển sát rào, con sao gánh hết công lao một đời. Bông hồng cài áo đúng nơi, đâu bằng bông hiếu giữa trời bao la. Cho con gánh lại mẹ già, để sau người gánh chính là con. Thailand is encouraging its people to have more babies to stop a decrease in the national birth rate. The Southeast Asian country plans to open more fertility centers and offer child care services to parents. It also plans to use social media influencers to spread the message about the joys of family life. The number of births in Thailand has dropped nearly 1/3 since 2013. Last year, there were 544,000 births. That represents the lowest birth rate in at least 60 years. Coronavirus-related deaths added to the total of 563,000 deaths. Thailand's decreasing population is similar to other Asian countries, like Japan or Singapore. But the nation is still developing. That means the effects of a falling birth rate are an even bigger problem. Sincharok is an expert on demography, or changes in population numbers, at Thammasat University in Bangkok. He said the numbers show a population crisis where the mindset towards having children has changed. Senior health official Sawanachai Watana Yingcharanchai told Reuters the government recognized a need to intervene. He commented on the government's plans to introduce policies so that newborns get the full support of the state. He said it is trying to slow down the reduction in births by getting families that are ready to have children faster. Officials said the plans include opening fertility centers all over the country
and also using social media influencers to support bigger families. Such policies came too late for some. Chintatip Nontavong, 44, decided with her partner of 14 years not to have children. Raising one child costs a lot, she said. She added that several months of care for a young child is already 50,000 to 60,000 baht, or $1,520 to $1,850, and then it reaches millions later. She said that other countries have better care centers and social support policies. Sincharak said Thailand is heading towards becoming a super-aged society, where the number of people over 60 is more than 1/5 of the population. About 18% of Thailand's population is now over 60. Last year, there were 3.4 working-aged people for every retired person. But officials predict that number could fall to 1.7 by 2040. Donocha Picha Anand is the head of the State Planning Agency. He said the productivity of manufacturing will decrease. He also said a decreasing growth rate could weaken government finances. Experts have said government retirement payments already are not considered enough. It's becoming more difficult in deciding to have children, said Sincharak. He said in the last 10 years, the economy has slowed. At the same time, living costs increased, but income growth slowed. Political division, rising debt, and education costs were also major influences in people's opinions about having children. Experts say short-term fixes may not be enough. Information from the Bank of Thailand shows that household debt has grown to nearly 90% of the country's GDP. That is a measure used for the size of a country's economy. Debt was 59% of GDP in 2010. But for many like Nontavong, who has chosen to not have children, costs are the biggest problem. The middle class, office workers, or people that are trying to make ends meet think the same way, she said. Right now we have a cat, and it's not as costly as a child, she said. I'm Gregory Stachel. Cho con gánh mẹ một lần, cả đời mẹ đã tào tần gánh con. Cho con gánh mẹ đầu non, cả lòng mẹ đã gánh con biển trời.
Ngày xưa mẹ gánh ơi, con xin gánh lại những lời mẹ ru. Đường đời sương gió mịt mù, vì con hạnh phúc chẳng từ gian nan. Để con gánh, mẹ đừng can, sợ khi mẹ mất muộn màng gánh ai. Cho con gánh cả tháng dài, gánh qua năm dòng những ngày đắng cay. Cho con gánh cả đôi vai, thân cổ lặn lội sớm mai phai gầy. Mẹ già là sắp xa cây, lỡ đâu lá rụng tội này gánh sao. Mẹ ơi sông biển sát rào, con sao gánh hết công lao một đời. Bông hồng cài áo đúng nơi, đâu bằng bông hiếu giữa trời bao la. Cho con gánh lại mẹ già, để sau người gánh chính là con. Cho con gánh mẹ một lần, cả đời mẹ đã tào tần gánh con. Cho con gánh mẹ đầu non, cả lòng mẹ đã gánh con biên trời. Ngày xưa mẹ gánh ơi, con xin gánh lại những lời mẹ ru. Đường đời sương gió mịt mù, vì con hạnh phúc chẳng từ gian nan. Để con gánh, mẹ đừng can, sợ khi mẹ mất muộn màng gánh ai. Cho con gánh cả tháng dài, gánh qua năm dòng những ngày đắng cay. Cho con gánh cả đôi vai, thân cổ lặn lội sớm mai phai gầy. Mẹ già là sắp xa cây, lỡ đâu lá rụng tội này gánh sao. Mẹ ơi sông biển sát rào, con sao gánh hết công lao một đời. Bông hồng cài áo đúng nơi, đâu bằng bông hiếu giữa trời bao la. Cho con gánh lại mẹ già, để sau người gánh chính là con. Mẹ ơi sông biển sát rào, con sao gánh hết công lao một đời. Bông hồng cài áo đúng nơi, đâu bằng bông hiếu giữa trời bao la. Cho con gánh lại mẹ già, để sau người gánh chính là con. Cho con gánh lại mẹ già, để sau người gánh chính là con.